Oh, the splendor of it all, sleep to her was not something she desired, this was due to her insatiable need to experience every single minute of her life. Sleep was a waste of her precious time. She feared she might miss something if she closed her eyes for too long. Even the uncontrollable blink of her eyes made her feel at a loss of time. She absorbed life, like a sponge, she drank it in is as if it was a cocktail made of the finest liquor just for her. And she savored every sip. The world was full of splendor, and every moment held a ticket to a new adventure, and she held the key to each new door she chanced upon. Any concern I expressed to her of her need to rest fell upon deaf ears, as her ears only heard the melody of her song in the world. Our earth was a glorious creation that she was meant to explore, and that is just what she intended to do. She glided through life on the wings of time. She seemed to be everywhere at once. Her excitement in each moment was intoxicating, and that, I think, is why I enjoyed being a part of her world so very much. I must say, I never met anyone like her. Nor do I expect to in this lifetime. With her, I explored the caves of the indigenous tribes, the hieroglyphics of the Egyptians, the Inca pyramids, I danced with the natives and sailed the seas in search of lost treasures. I gazed at the stars in wonder as I learned there is so much more than I thought ever existed. I traveled the world and welcomed the lessons of my soul. Through her, I felt I would never grow old, she tasted all of God's creation with a hunger I could never match as she stopped to smell every flower and drink of its nectar. Her gentle touch tickled each flower petal as she greeted each bloom by name. She left each unscathed, just as they were when first she came. She stopped to thank each and every tree along her way, for the life giving gift they delivered, and she wondered at the length of their days and all that they might endure. She engaged with all of this with an innocence that was so humble and pure, and her beauty. Her beauty was such that none could compare. Of this, I am sure, she was unaware. Yes. Life was her lottery, and she held the winning ticket. She had no time for worry and concern, she was so full of life. With ambition, she went about her way, determined not to overlook the wonder in even the smallest of things. As she absorbed it all with a never ending grace. Not one to spend too much time on any one thing, she would make her way to the next with excitement and anticipation of what lay ahead, oh! The splendor of it all! She would exclaim as she reached the shore of a distant beach. I honestly believe she would have counted every grain of sand and gave each living creature a special name if she had had the time. And still, nothing that she touched was left lacking as she enhanced all that she encountered with the ominous essence of her being. She was beautiful, this friend of mine, albeit exhausting at times, it was then, at these times, I would find myself magically revived with the energy of one hundred rested mornings. We can sleep when we are dead. She would exclaim as she laughed in delight from her belly with the innocence of a child. And in so doing, she lit up my world. She never slept, nor did she desire to. She was as busy as the days are long, and she filled every minute absorbing the wonder of her surroundings. She experienced each second of her life, engulfed in the blessings she was bestowed, she never failed to thank her Creator for it all, she was always welcomed, wherever she would go. At times I was in total awe of her ability to give so much of her amazing self, she was a free spirit. She was never burdened with the worries of my world. She brought light where there may be darkness, and hope to those who had none, and with such ease and grace, she spread love to all that she encountered along her way. Never judging, she held fault at bay with words of encouragement as she found joy in singing the praises of the accomplishments of others. I found myself settling down, which allowed me to review just how long she had been my friend. What seemed to me to be a lifetime was just twenty eight short days. Twenty eight short days. This echoed in my mind as I counted each and every blessing that had been bestowed upon me and the wisdom I had gained while accompanying her as she went about her days. I found it all so humbling that I should be her friend. I wrapped my arms around her. Sending all the love my heart could send as I thanked her, for being her, and for making me her friend, she looked at me with eyes that twinkled from a place ever so deep within, and she smiled a smile that would melt any heart needing no spoken words as she silently called me friend. She returned my hug just as she had received mine, and I felt whole and fully satisfied. One can only imagine my wonder and surprise when then she said to me, My dear friend, I find myself in need of rest, I.F. ôi sự lộng lẫy của tất cả giấc ngủ đối với cô không phải là điều cô mong muốn điều này là do nhu cầu vô độ của cô ấy để trải nghiệm từng phút một trong cuộc đời mình giấc ngủ lãng phí thời gian quý báu của cô cô sợ mình có thể bỏ lỡ điều gì đó nếu nhắm mắt quá lâu ngay cả việc chớp mắt không kiểm soát được cũng khiến cô cảm thấy mất thời gian cô ấy hấp thụ cuộc sống giống như một miếng bọt biển cô ấy uống nó như thể nó là một loại cốc tai pha từ loại rượu ngon nhất chỉ dành cho cô ấy và cô ấy nhấm nháp từng ngụm thế giới đầy huy hoàng và mỗi khoảnh khắc đều nắm giữ một tấm vé đến với một cuộc phiêu lưu mới và cô ấy nắm giữ chìa khóa của mỗi cánh cửa mới mà cô ấy bắt gặp. Bất kỳ mối quan tâm nào mà tôi bày tỏ với cô ấy về nhu cầu được nghỉ ngơi của cô ấy đều rơi vào tai điếc. Như tai cô ấy chỉ nghe thấy giai điệu của bài hát của cô ấy trên thế giới. Trái đất của chúng ta là một công trình sáng tạo tuyệt vời mà cô ấy có ý định khám phá và đó chỉ là những gì cô ấy dự định làm cô ấy lướt qua cuộc đời trên đôi cánh của thời gian cô ấy dường như có mặt ở khắp mọi nơi cùng một lúc sự phấn khích của cô ấy trong từng khoảnh khắc thật say sưa và tôi nghĩ đó là lý do tại sao tôi rất thích được trở thành một phần trong thế giới của cô ấy phải nói rằng tôi chưa từng gặp ai như cô ấy tôi cũng không mong đợi điều đó trong cuộc đời này Cùng với cô ấy, tôi khám phá các hang động của các bộ lạc bản địa chữ tượng hình của người Ai Cập, các kim tự tháp của người Inca, tôi khiêu vũ với người bản địa và chèo thuyền trên biển để tìm kiếm kho báu bị mất. Tôi ngạc nhiên nhìn những vì sao và biết được rằng có rất nhiều thứ hơn những gì tôi nghĩ đã từng tồn tại. Tôi đã đi khắp thế giới và đón nhận những bài học của tâm hồn mình. Thông qua cô ấy, tôi cảm thấy mình sẽ không bao giờ già đi cô ấy đã nếm tất cả sự sáng tạo của chúa với một cảm giác đói mà tôi không bao giờ có thể sánh được khi cô ấy dừng lại để ngửi từng bông hoa và uống mật hoa của nó cái chạm nhẹ nhàng của cô ấy làm tích tắc từng gánh hàng hoa khi cô ấy chào đón từng bông hoa theo tên cô ấy để lại mỗi người một cách bình an vô sự giống như họ đã từng là lần đầu tiên cô ấy đến cô dừng lại để cảm ơn từng cái cây trên đường đi của mình vì món quà ban tặng cuộc sống mà họ gửi đến và cô tự hỏi về quãng thời gian những ngày của họ và tất cả những gì họ có thể chịu đựng cô ấy dấn thân vào tất cả những điều này với một sự hồn nhiên rất khiêm tốn và trong sáng và vẻ đẹp của cô ấy vẻ đẹp của cô ấy không ai có thể so sánh được về điều này tôi chắc chắn cô ấy không hề hay biết đúng cuộc sống là vé số của cô ấy và cô ấy đã cầm trên tay tấm vé trúng thưởng Cô ấy không còn thời gian để lo lắng và bận tâm, cô ấy tràn đầy sức sống. Với Hoài Bão, cô ấy đi theo con đường của mình, quyết tâm không bỏ qua điều kỳ diệu dù là nhỏ nhất. Khi cô ấy hấp thụ tất cả với một ân sủng không bao giờ kết thúc. Không phải dành quá nhiều thời gian cho bất kỳ việc gì, cô ấy sẽ đi đến việc tiếp theo với sự phấn khích và mong đợi về những gì đang chờ đợi ở phía trước. Ồ, sự huy hoàng của tất cả, cô ấy sẽ kêu lên khi đến bờ của một bãi biển xa. Tôi thành thật tin rằng cô ấy sẽ đếm từng hạt cát và đặt cho mỗi sinh vật một cái tên đặc biệt nếu cô ấy có thời gian. Và vẫn không thiếu thứ gì cô ấy chạm vào khi cô ấy tăng cường tất cả những gì cô ấy gặp phải với bản chất đáng ngại của con người mình. Cô ấy xinh đẹp, người bạn này của tôi, dù có lúc mệt mỏi, nhưng chính những lúc này tôi sẽ thấy mình hồi sinh một cách kỳ diệu với năng lượng của 100 buổi sáng nghỉ ngơi. Chúng ta có thể ngủ khi chúng ta chết, cô ấy sẽ thốt lên khi cô ấy cười thích thú từ trong bụng mình với sự ngây thơ của một đứa trẻ và khi làm như vậy cô ấy đã thắp sáng thế giới của tôi cô ấy không bao giờ ngủ cô ấy cũng không thèm muốn cô ấy bận rộn như những ngày dài và cô ấy lấp đầy từng phút để tận hưởng sự kỳ thú của môi trường xung quanh mình cô trải qua từng giây từng phút trong cuộc đời chìm đắm trong những phước lành mà mình được ban tặng cô không bao giờ không cảm ơn người tạo ra mình vì tất cả cô ấy luôn được chào đón bất cứ nơi nào cô ấy sẽ đến có lúc tôi vô cùng kinh ngạc về khả năng thể hiện bản thân tuyệt vời của cô ấy cô ấy là một người có tinh thần tự do cô ấy không bao giờ phải gánh nặng những lo lắng về thế giới của tôi cô ấy mang ánh sáng đến nơi có thể có bóng tối và hy vọng cho những người không có ai và với sự nhẹ nhàng và duyên dáng như vậy cô ấy đã lan tỏa tình yêu thương cho tất cả những gì cô ấy gặp phải trên đường đi của mình không bao giờ phán xét cô ấy nhận lỗi bằng những lời động viên khi cô ấy tìm thấy niềm vui khi hát những lời ca ngợi thành tích của người khác Tôi thấy mình đã ổn định cho phép tôi xem lại cô ấy đã là bạn của tôi được bao lâu. Đối với tôi, điều tưởng như là cả cuộc đời chỉ là 28 ngày ngắn ngủi. 28 ngày ngắn ngủi, điều này vang vọng trong tâm trí tôi khi tôi đếm từng phước lành đã ban cho tôi và sự khôn ngoan mà tôi có được khi đồng hành cùng cô ấy trong những ngày tháng của mình. Tôi thấy tất cả thật khiêm tốn khi tôi nên làm bạn của cô ấy. Tôi vòng tay ôm cô ấy, gửi tất cả tình yêu mà trái tim tôi có thể gửi khi tôi cảm ơn cô ấy vì đã là cô ấy và đã khiến tôi trở thành bạn của cô ấy cô ấy nhìn tôi với đôi mắt lấp lánh từ một nơi vô cùng sâu thẳm bên trong và cô ấy nở một nụ cười có thể làm tan chảy bất cứ trái tim nào chẳng cần nói lời nào khi thầm gọi tôi là bạn cô ấy đáp lại cái ôm của tôi giống như cô ấy đã nhận được của tôi và tôi cảm thấy toàn bộ và hoàn toàn hài lòng người ta chỉ có thể tưởng tượng ra sự ngạc nhiên và ngạc nhiên của tôi khi cô ấy nói với tôi người bạn thân yêu của tôi tôi thấy mình cần được nghỉ ngơi